muối vuốt hành phi vô, sau đó là rải bơ vô, chế bơ lên nha. Ồ, quá hấp dẫn luôn. Cái này các bạn có thể làm và cho thêm một xíu tắc vô cả nhà, cũng ngon nha. Rất là dễ cắn luôn cả nhà ơi. Rất là vừa ăn, bơ thì nó vô cùng béo, con guốc nha, mặn ngọt vừa phải nha, rất là thơm luôn. Bởi vậy hỏi sao cái món này được nhiều người yêu thích là đúng rồi. Quá ngon.